Have you ever felt uncomfortable when someone hugs or kisses you? What should I do in such an unpleasant situation? Check out the story below to see what you should do when you don't like other people touching you. Bạn đã bao giờ thấy khó chịu khi mà ai ôm hay là hôn mình hay chưa? Mình nên làm gì trong trường hợp khó chịu ấy? Cùng xem câu chuyện dưới đây để thấy mình nên làm gì khi mà không thích người khác chạm vào mình nhé. Nam went to his grandparents' house to play, and his grandparents came to pick him up from the gate. Chuyện kể rằng một ngày nọ, Nam đến nhà ông bà chơi, ông bà ra đón từ cổng. Come here with your grandparents. You look like you've grown up. Then they hugged Nam tightly. Grandparents' arms are so warm. Lại đây với ông bà nào, trông cháu lớn hẳn lên rồi đấy. Rồi ông bà ôm chặt lấy Nam, vòng tay của ông bà thật là ấm áp. Nam performed songs and dances for his grandparents that he had just learned in kindergarten. Nam biểu diễn cho ông bà xem những bài hát và điệu nhảy mà cậu mới học được ở trường mẫu giáo. Looking at Nam's vivaciousness, both grandparents were very happy. He just patted Nam's head and praised Nam. Oh, your grandson is so good. She also patted Nam's back while smiling gently. Grandpa and Grandma's hands were so warm. Nhìn vẻ hoạt bát của Nam, cả hai ông bà vui lắm. Ông vừa xoa đầu vừa khen Nam. Ôi, cháu của ông giỏi quá. Bà cũng vừa vỗ lưng Nam vừa mỉm cười hiền từ. Bàn tay ông và bà thật là ấm áp. At mealtime, Nam's aunt and uncle visited. Đến giờ ăn, cô và chú của Nam ghé thăm. As soon as he saw Nam, he immediately lifted him up high, saying, Nam is coming to play. Let me see if you've weighed a bit. Vừa nhìn thấy Nam, chú liền nhấc bổng cậu lên thật cao và bảo, Nam đến chơi đấy à? Để chú xem cháu đã nặng hơn nhiều chưa? Then he picked Nam up and turned him around. Nam was delighted to see himself as if he was flying. Rồi chú bế bổng Nam và xoay Nam vòng quanh. At that moment, she walked over, sat down and rubbed Nam's butt, smiling and saying, Look at your round butt, don't you like it? Nam thích thú như là mình đã được bay vậy. Đúng lúc ấy, cô bước lại gần, ngồi thụp xuống và xoa mông Nam, vừa cười nói, nhìn cặp mông tròn của cháu thích chưa này? Uncle also responded, just about to raise his hand to rub his butt and say, Let me see. Chú cũng hưởng ứng theo, vừa định giơ tay xoa mông vừa bảo, để chú xem nào. Seeing that, Nam frantically ran out the door, his face red from embarrassment. Everyone burst out laughing at him. Oh, he's embarrassed. So cute. Thấy vậy, Nam luống cuống chạy ra ngoài cửa, mặt đỏ như vì xấu hổ. Mọi người cười rộ lên trêu chọc. Ôi, cháu nói xấu hổ kìa, đáng yêu quá. Nam ran out into the yard, sat alone, and thought to himself, Nam chạy ra ngoài sân, ngồi một mình và nghĩ thầm. I know you and your uncle find me cute, so I'm just joking, but somehow I still feel uncomfortable, and not just this time. Mình biết cô và chú thấy mình dễ thương nên chỉ đùa thôi. Nhưng không hiểu sao mình vẫn cảm thấy khó chịu. Mà không chỉ lần này. The other day, when my friend Hung pulled down his pants to tease me, or when my friend Viet touched me, I felt uncomfortable. Once I pushed Ha's skirt up, she still cried, proving that Ha also doesn't like being touched by others. Bữa trước khi mà bạn Hùng tốt quần của mình xuống trêu chọc hoặc là lúc bạn Việt chạm vào mình đều cảm thấy khó chịu. Khi bạn Sĩ hất cái váy của bạn Hà lên, bạn Hà còn khóc nữa chứ. Chứng tỏ bạn Hà cũng không thích bị người khác chạm vào người. Nam continued to wonder, should I tell my aunt and uncle that I don't like it? Or should I avoid that aunt and uncle? Nam tiếp tục băn khoăn, mình có nên nói với cô và chú là mình không thích không? Hay là mình nên tránh mặt cô chú ấy? As he was thinking, suddenly a bird flew to him and perched. Đang suy nghĩ thì bỗng nhiên có một con chim bay đến đậu chỗ cậu. Nam approached the bird, gently patted its head and whispered, Oh, so beautiful. Nam lại gần chú chim, nhẹ nhàng xoa đầu nó và suýt xoa. Ôi đẹp quá! Nam immediately pouted, intending to give the bird a kiss. But the bird suddenly said, Get away from me. Nam liền chu môi, định thơm chú chim một cái, nhưng chú chim chợt lên tiếng, tránh xa mình ra. Nam rolled his eyes in surprise.
Unexpectedly, the bird not only knew how to speak but also expressed his attitude. Nam tròn mắt ngạc nhiên vì không ngờ chú chim không chỉ biết nói mà còn biết bày tỏ thái độ của mình. The bird said, "If you kiss me, your saliva will stick to my feathers. I don't like that." Chú chim nói, nếu cậu thơm mình, nước bọt của cậu sẽ dính vào nông mình. Mình không thích thế đâu. Nam immediately apologized to the bird. "I apologize to the baby bird." Nam liền xin lỗi chú chim. Mình xin lỗi chim con nha. Again the bird said, "I always make it clear to others when I don't like something. That way people won't be able to act arbitrarily." Chú chim lại nói, mình luôn nói rõ với người khác khi mình không thích điều gì đó. Như vậy, mọi người sẽ không thể hành động tùy tiện được. Hearing the bird speak, Nam nodded. He seemed to have found the answer he was struggling with. Nghe chú chim nói, Nam gật đầu. Dường như cậu đã tìm được câu trả lời khúc mắc ở trong lòng. After parting with the bird, Nam returned home. Worried grandparents asked, "Man, where have you been?" He stroked Nam's cheek and was about to give him a kiss. Nam felt uncomfortable again. He thought to himself. Sau khi chia tay chú chim, Nam trở về nhà. Ông bà lo lắng hỏi, Nam à, cháu vừa đi đâu đấy? Chú xoa má Nam và định thơm cậu một cái. Nam lại thấy khó chịu, cậu thầm nghĩ. What should I do now? I really don't like it at all. Mình nên làm gì bây giờ? Mình thật sự không thích một chút nào. At that moment, Nam suddenly remembered the words of the bird and gathered up his courage and said, Ngay lúc đó, Nam chợt nhớ đến lời nói của chú chim cậu mới gặp. Lấy hết can đảm cậu nói, "I don't like people casually touching me or kissing me." cháu không thích mọi người tùy tiện chạm vào người hay là thơm cháu đâu. Nam thinks that aunt and uncle will be sad to hear him say that, but she and her uncle smiled again. "I see. I understand. Sorry, Nam." Nam nghĩ rằng cô và chú sẽ buồn khi mà nghe cậu nói vậy. Nhưng cô và chú lại mỉm cười. Ra vậy, cô chú hiểu rồi, xin lỗi Nam nhé. Nam played with his aunt and uncle, so much fun. No one did anything to upset Nam. A few days later, it was time to go home. When Nam stepped out, the strange bird flew to him and whispered goodbye in his ear, then flew away. Nam chơi đùa với cô chú thật vui, không ai làm gì khiến cho Nam khó chịu cả. Vài ngày sau đã đến lúc về nhà, khi Nam vừa bước ra, chú chim kỳ lạ lại bay đến thì thầm bên tai cậu, chào tạm biệt rồi bay đi mất. Nam told his parents about the bird and then came to the conclusion, from now on, if someone tries to touch me or hug me and I don't like it, I will tell them directly. Mom laughed and hugged Nam tightly, saying, "My son looks so grown up." Nam grinned and cooed, but whenever I'm hugged by my mother, I love it. Nam kể cho bố mẹ về chú chim rồi đưa ra kết luận. Từ giờ trở đi, nếu ai đó định chạm vào người hay là ôm con mà con cảm thấy không thích, con sẽ nói thẳng với họ. Mẹ cười và ôm chặt lấy Nam, nói, con trai của mẹ da dáng người lớn quá. Nam toét miệng cười và đúng điệu. Nhưng bất cứ lúc nào mẹ ôm con cũng đều thích cả. The story ends here. What do we learn from the story? We all love it to be held by Grandma. So warm, so comforting. When he patted me on the head. Câu chuyện đến đây là hết rồi. Qua câu chuyện chúng ta nhận thấy điều gì nào? Chúng ta đều thích được bà ôm chặt, thật là ấm áp, thật là dễ chịu này. Được ông xoa đầu khen ngợi, mình thấy thật là sung sướng. Rồi khi được chú chào mình bằng cách nhấc bổng lên, mình thấy rất là thích thú. Và chúng ta nói không trong những tình huống nào? I felt happy. When my uncle greeted me by lifting me up, I felt very excited. And in what situations do we say no? If you don't want to, you can say no. If you feel uncomfortable because someone touches you casually, you can say no. If you don't want someone to kiss you, you can say no. So, we can conclude, even relatives, such as friends or aunts. Nếu bạn không muốn, bạn có thể nói không. Nếu bạn thấy khó chịu vì ai tùy tiện chạm vào mình, bạn có thể nói không. Hoặc nếu bạn không muốn ai đó hôn mình có thể nói không. Vậy chúng ta có kết luận.
Sometimes you will not like others to touch you. In that situation, say no. If the person likes you, they won't bother you anymore. Kể cả người thân, ví dụ như bạn bè hay là cô chú, đôi lúc bạn sẽ không thích người khác chạm vào mình. Trong tình huống đó, hãy nói không. Nếu người đó quý mến bạn, họ sẽ không làm bạn khó chịu hơn nữa. One more curious thing. Sometimes you hear the phrase like him. For example, sometimes he calls it out of his genitals and then he touches it. At that time, I felt very embarrassed and uncomfortable. What should I do now? Even if it's your beloved grandfather, if he's doing something you don't like, just tell him straight up, no way. Don't touch it. Còn một chuyện tò mò nữa. Đôi lúc bạn nghe được câu giống của ông. Ví dụ đôi lúc ông gọi như vậy đối với bộ phận sinh dục của mình. Rồi ông chạm vào nó. Khi đó mình cảm thấy xấu hổ và khó chịu. Mình nên làm gì bây giờ? Dù đó là ông nội yêu quý, nhưng nếu ông làm gì mà bạn không thích, hãy cứ nói thẳng với ông. Bạn có thể nói, không được ạ, ông đừng chạm vào đấy. Saying no to protect one's own body, not a sassy act. You will not be scolded. You have the right to refuse any kind of touch that makes you feel uncomfortable. Be brave enough to protect your own body. Talk to your parents to gain courage and confidence. Goodbye, friends. Việc nói không để bảo vệ cơ thể của mình không phải là một hành động hỗn láo. Bạn sẽ không bị la mắng đâu. Bạn có quyền từ chối những kiểu đụng chạm khiến cho mình cảm thấy không thoải mái. Hãy can đảm lên để bảo vệ cơ thể của chính mình nhé. Nói chuyện với bố mẹ để thêm sự can đảm và tự tin nhé. Chào tạm biệt các bạn.